Bệnh án số 000, không ghi ngày, không ghi nơi, chỉ có một dòng mở đầu nguệch ngoạc. Tình yêu nếu không thể tồn tại trong thế giới này thì ta sẽ đổi thế giới khác để có nó. Gwenda và Gray, hai thực thể tưởng chừng chẳng bao giờ thuộc về nhau, một người gắn liền với sự dũng cảm và dữ dội, người kia là một phần lỗi bị bỏ quên, luôn im lặng, luôn cúi đầu. Nhưng chính trong những khoảnh khắc tĩnh lặng nhất, họ đã tìm thấy nhau, qua những âm thanh đứt quãng, qua những cái nhìn không lời. Thế giới Spanky khi đó đã bị chia rẽ bởi các bạn Fae độc hại, mỗi cá thể bị kéo sang một chiều khác, tình yêu trở thành điều xa xỉ, hoặc tệ hơn là một lỗi hệ thống bị gỡ bỏ. Gray không chịu đựng nữa, Gwenda cũng vậy, cả hai tìm đến Gekko, con quỷ giữ linh hồn, kẻ bị phong ấn bên dưới tầng âm sâu nhất. Gekko không hỏi lý do, hắn chỉ cười. Muốn yêu ư? Hắn thì thầm, tình yêu cần một nhịp tim chung, một ý chí chung và một linh hồn duy nhất. Gray nhìn Gwenda gật đầu, cả hai cùng bước vào giao ước hoán hồn, một nghi lễ bị cấm từ thời Spanky sơ khai. Mọi thứ sau đó diễn ra rất nhanh, quá nhanh để kịp nói anh yêu em, quá nhanh để kịp rút lại lời đồng ý. Cơ thể họ bắt đầu dính lại, nhưng không phải như cách hai trái tim hòa làm một, mà như hai cá thể đang bị ép ném vào cùng một khối thịt. Da Gwenda dần đổi màu, ánh mắt cô chuyển từ tím sang đen, rồi nhòa đi. Còn Gray, miệng anh không còn nói được nữa, vì nó đã bị thay thế bằng một hàng răng mọc thẳng đứng từ cổ. Tình yêu của họ đã trở lại, nhưng nó không còn được điều khiển bằng cảm xúc, mà bằng sự đói khát. Một sinh thể mới ra đời, nó biết tên nhau, nó biết ôm nhau, nó còn nhớ thứ gọi là tình yêu, nhưng nó không dừng lại được. Nó đói, nó tìm những Spanky khác để hòa làm một. Còn tình yêu, nó vẫn tồn tại, nhưng chỉ để kéo thêm những nạn nhân mới vào vòng lặp kinh hoàng. Cuối cùng, chính Gekko là kẻ ghi chú lại hồ sơ này. Một dòng cuối cùng hắn viết, chúng ta không nên đánh đổi linh hồn để yêu, vì đôi khi tình yêu không cần sống mãi, chỉ cần được kết thúc đúng lúc.